khó nhất của tính chất món ăn là người ta đâu có làm cái món này đâu. Canh nhiệt độ của lửa, rồi canh than, rồi canh độ chín của bánh khó mà. Anh phải quan sát, phải canh cái bánh nó chín như thế nào nó vớt được, chứ không vớt là bể bánh liền. Bên kia cô nãy là cô đổ xong rồi. Cái anh đổ này là trứng gà sẵn hay là trứng cút? Trứng gà mình đánh lên đó. Còn trứng cút thì chỉ đập bỏ vô. Đó. Chào quý cô chú, anh chị và tất cả các bạn. Hiện tại thì Gia Phú và Mèo đang ở đường Nguyễn Văn Nghi. Thì mọi người đọc tiêu đề chắc cũng đã biết ăn món gì rồi. Thì đây là một địa điểm mà hồi trước Tết thì hình như là trước Tết Phú có đi nhưng mà cô không có bán. Bây giờ sau khi biết cô bán lại thì lập tức tụi mình đi ở Gò Vấp, một cái nơi mà ít khi nào mình đi. Đây, bây giờ chúng ta sẽ quẹo phải. Đường này là đường gì quên tên rồi, như là đường Nguyễn Oanh. Chúng ta cứ đi thẳng thôi nha, cứ thẳng Nguyễn Oanh. Đây đi tới Nguyễn Văn Dung, chúng ta sẽ quẹo vô nha. Cái bản hiệu nó bị che, nó núp phía sau cái cây á. Nguyễn Văn Dung quẹo phải vô. Nguyễn Văn Dung quẹo phải vô. Đây cô ba đúng không? Không, đổi rồi. Đúng rồi. Hồi đó là nó nằm ở ngay chỗ này nè. Đây nè. Đó. Nhưng mà bây giờ qua đối diện rồi. Giờ đối diện là bên đây. Bánh căn cô ba số 19. Đúng rồi. Đây. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Nay chúng ta đi ăn bánh căn cô ba ở địa chỉ là 19 Nguyễn Văn Dung, phường 6, quận Gò Vấp, bán từ 3 giờ chiều cho tới 9 giờ tối. Ngày nghỉ thì chưa biết, một lát nữa mình vô mình hỏi. Thì cái đoạn đường nó cũng rất là êm đềm và cảnh ngồi ăn ở đây cũng rất là đẹp, có nguyên một cái keo bông giấy luôn. Bây giờ mình thấy là đang làm bánh rồi, mình vừa vô mình hỏi luôn. Mọi người xem thích clip này ủng hộ mình bằng like, share và ấn vào nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Cô đang làm kìa. Chà. Miếng mực to quá. Ok. Rồi, tranh thủ lúc cô ngơi tay tí xíu mình phỏng vấn cô một tí. Đây là các nguyên liệu đúng không cô? Đúng rồi. Có trứng gà, trứng cút, bò, tôm, mực. Mực này mực gì cô? mực ở quê gửi vô không? Dạ. Cô là ở Nha Trang. Ở Nha Trang hả? Mà món này là của Ninh Thuận, Phan Rang. Là cô món này cô học hả hay sao? Không, mình hồi xưa giờ mẹ cô bán á, cô phụ cái gì cô biết. Dạ. Tôm nè, mực nè, 2 loại mực hả cô? Không, một thứ thôi, một thứ cái thịt, một thứ cái đầu. Đây là thịt, là cái đầu của mực. Là do ai thích thì chọn hay sao cô? Không, mình cứ bỏ xen kẽ vô gì đó. Dạ. Chứ cái đầu nó hơi hiếm. Lần đầu tiên con thấy ở đây là mình có bánh căn thịt bò nữa nè. Mọi người. Ủa con thấy hồi nãy có một người khách họ chỉ ăn có một cái chén mà ở đây cô tới 4 loại nước chấm lần đúng không cô? Không, có 2 loại thôi nhưng mà cô không đủ thẳng để riêng gì nè. Dạ. Để riêng gì nè, ví dụ nào bánh trước là bánh trước, loại hết là lấy tiếp. Dạ. Cái này là gì con? Này là mắm chua ngọt. Con xin phép cô nha. Rồi, con bên. Dạ, đây là mắm chua ngọt nè. Đừng gạt cái bột. Gạt cái bọt ra. Múc với bút lên. Dạ. Mắm chua ngọt con thấy nó ngọt, nó lạ hơn so với cái mắm chua. Không ai giống cô hết.
Dạ. Đậu đẹp Sài Gòn không ai giống. Cái mùi nó ngộ quá. Đây cũng là mắm chua ngọt. Đâu mắm đó một thứ thôi. Còn cái này là mắm nêm. mắm nêm. Hai cái mắm nêm luôn đúng không cô? Một thứ thôi nhưng mà cô để 2 hũ Cô để bán mới hai hũ, đủ dạ. bán. Mắm nêm nè. Mắm nêm của cô nó cũng lỏng lỏng, không phải dạng là đặc sệt. Mắm này cô pha hết rồi, nấu rồi cô lừa cô pha hết. Dạ. Mắm nêm nó mình làm từ mắm cái thôi. Mắm cái. Cái hành phi với tóp mỡ này là như thế nào cô? Là mình rắc lên bánh rồi. Rắc lên tay cô không có tô mắm. Tô mắm. Ừ. Dạ. Cái súp khiên cái này là nó hương vị của nó là nó khác người ta nó. Dạ. Không ai bán cái này thôi, cái mình cô bán thôi. Dạ. Cái này nó công phu rồi. Anh này là đã sơ chế rồi. Đã sơ chế rồi. Sơ chế không chín lắm. Này cũng không mỡ dầu lắm, khô thôi. Tại vì giờ người ta cũng cử ăn dầu mỡ đó. Dạ. Nhưng cô giảm cái tốc độ đó. Này là xíu mại. Này xíu mại. Xíu mại này là 5.000 một viên. Okay. Là bỏ vô trong cái chén mắm. Chén mắm đúng không cô? Con thấy xíu Cô mại. bỏ thử nha. Con thấy xíu mại của mình là sao nó trong ấy. Thì đương nhiên là cô không làm bầu mè gì hết. Dạ. Cô làm nguyên thủy là đưa là thịt thôi. Đó là nước thịt thôi đó con. Nước thịt thôi, không bỏ màu mè, không bỏ không có sốt cà, không có gì. Không sốt cà, tại vì ăn cái bánh này không còn sốt cà. Dạ. Sốt cà cho ăn bánh mì thôi. Dạ. Tại vì con đi ăn bánh căn gì nữa, con thấy sao có mỗi chỗ họ lại bán khác nhau, nó không có giống. Có ăn với xoài nè, rau nè. Đó. To quá ha. Nè, cái miếng mực nó tràn hết cái bánh luôn. Có bò nữa nè, ở đây cô bán có bò nữa. Lạ. Cô bán giá sinh viên thôi. Cái này lò này bằng đất nha mọi người. Ở dưới là trong cái thau này là mình bỏ than ở dưới đúng không cô? Cái thau này để ôm cái lò. Dạ, bỏ than ở dưới. Ôm trong này. Đó. Thập cẩm 1.000. Rồi, úp mề hết. Úp hết. Bao lâu rồi bánh chín cô? 3 phút. 3 phút. Rồi mình nhảy qua đây. Bên kia cô nãy là cô đổ xong rồi. Cái anh đổ này là trứng gà sẵn hay là trứng cút? Trứng gà mình đánh lên đó. Còn trứng cút thì chỉ đập bỏ vô. Thông thường thì hình như là em thấy là mấy chỗ khác là người ta bán trứng gà đúng không ta? Đúng rồi. Đa số thì ở miền Trung á là Nha Trang, Đà Lạt á, họ chỉ bán trứng gà, trứng cút thôi. Còn cái này ở Sài Gòn em bán phổ biến thêm nhiều món cho nó đa dạng. Dạ. Nè. Than ở trong cái đây chứ không phải ở dưới cái khao. Than thì mình bỏ qua bên kia dưới cái chén này, bỏ thẳng xuống. Phút. Bằng thời gian với tô mì chín. Cái món này là cái món của người Chăm á mọi người. Bình thường. Nhưng mà gần như là bây giờ đã trở thành cũng một đặc sản của Việt Nam mình luôn rồi. Về Việt Nam thì đã được biến tấu như thêm những cái loại topping như vậy như mọi người đang thấy đó. Tôm, mực và bò thì ở đây là mình mới thấy cô bán lần đầu. Cái khay này để bánh lên luôn hả cô? Cô lấy anh nè. Bánh này là không có dầu nha mọi người. Nó không có giống như bánh khọt. Bánh khọt thì có dầu thì ăn nó sẽ mau ngán. Còn bánh này thì gần như là không có dầu. Đổ thẳng cái bột gạo cũ vào cái khuôn. Ở đây đựng bằng cái mạt nhỏ. Trứng nó bung nha. Đây. Đó. Cái này là mình đang là thành thập cẩm đúng không? 52.000. Rồi. 2 bò, 2 mực, 2 tôm. Một phần là khoảng bây giờ rắc hành lên nữa kìa. Phần của mình 8 cái hay em ha? Dạ đúng rồi.
Đây menu của quán có tất cả là 2, 3, 6 loại gà, trứng cút, mực, tôm, thịt bò. Từ mực cho tới thịt bò là 56.000, còn trứng không chỉ có 40.000 thôi. Ăn thập cẩm là 52.000 nha mọi người. Xíu mại thêm trong cái nước chấm 5.000 một viên. Chắc là nhờ cô đổ cho con một phần thập cẩm với nha cô, với lại 2 viên xíu mại. Cái nồi này mắc không cô? Cái nồi đất này. Nếu mà ăn được cái này nóng lên á thì em khuyên anh nên ăn Cả triệu. vị Cho em 2 loại luôn. Em ăn 2 loại thử. Bao lâu thì nó mới hư cái này cô? Nó có hư nước bể? Cả năm Cả nó năm. do mình với lại do chất đổ với lại thì theo nữa. Một cái lò này cả triệu. Nó đun tốt thì mình xài lâu chút. Dạ. Nó đun không được chín lò thì nó lâu hư. Cái còn đổ khéo thì nó không có sao. Cái này mà người ta không biết vớt rồi ta chọt thì là nó bể liền. Dạ. Còn biết cách về nâng chút xíu thì nó không có sao hết. đây là một trong những món ăn gọi như là Khó nhất của các món ăn là người ta đâu có làm cái món này lắm. nhiệt độ của lửa rồi canh than rồi canh độ chín của bánh khó mà. Anh phải quan sát, phải canh cái bánh nó chín như thế nào anh mới vớt được, chứ không vớt là bể bánh liền. Cắt cái bánh lên. Như thế nào để cô biết là nó nhiệt độ đúng? Khi điên, cái dòng nó điên này. Cái này nó đen. Cái dòng của nó điên lên, nó bóng lên, cái này nó nhiệt độ nóng đó. Dạ. Than nó chưa đen ha. Tại vì nãy giờ hết rửa cũng mới bỏ than vô nó bị nguội rồi. Khi mình đổ bột vô thì làm cho cái chén á nó nguội, nhiệt độ nó giảm. Dạ. Nên mà canh thời gian nó đầu là nhiệt ở dưới nó tác động lên cái chén cho nó nóng dần lên. Dạ. Nói chung là món này phải cảm nhận dữ lắm. Rồi thí dụ khách đông là sao ta? Khách đông là chắc canh nó mệt ha. Khách đông là em phải liên tục tay với lửa, lúc nào cái gì canh than liên tục luôn. Vừa đổ xong vòng vậy giống cò than nó mà yếu lửa cái là mình châm than liền, mình mới liên tục á. Khi mình phải cần sự tập trung nữa. Dạ. Em vẫn có khách đông thì giờ chấp nhận khách có người được người không thôi. Khách dễ chịu thì người ta chấp nhận đời, còn khách khó người ta bỏ về không à. Theo em được biết thì để mà cái bánh này nó ngon đó là nó phải vừa đủ, vừa có cái độ dẻo mà ở dưới nó vàng cháy. Ở trong mềm á, ở trong cái bánh mềm mà còn xung quanh á, dưới đất phần đất bánh á, Nó giòn. giòn. Mà để cho nó cái độ giòn vậy á, mình phải trải qua một cái thời gian khoảng 2 đến 5 phút rồi. Cho thịt giòn. Trứng gà nó màu vàng, này trứng cút nha mọi người. Nhưng mà ảnh nói là vẫn có thể đổ dạng lòng đào cho mọi người. Thập cẩm, 2 bò, 2 mực, 2 tôm. Đó, rồi đi qua kia tới hành. Ủa nữa mình có nghỉ ngày nào không em? Dạ. Không. Đó. Rồi. Xíu mại. Cái này chỗ có thời kỳ ăn, có chỗ có da heo. Cả hai đi nhưng mà để riêng nha. Dạ. Pha lại vẫn được đúng không? Dạ, thường thì ăn 2 loại món sẽ ngon hơn. Lát hồi ra đó mình pha. Đó. Đó, một chén. Thêm chén nêm. Mắm nêm cũng có hành, cũng có tóp mỡ hành phi vậy luôn. Mắm nêm thì chắc ít hơn. Cũng đỏ. Rồi, ăn thôi mọi người ơi. Vậy. Rồi. Có mắm nêm thì phải có rồi thôi. Rồi thì mọi người ơi. Ở đây sẽ có 2 không gian, một không gian là ở trong nhà. Mà ngồi trong nhà cũng thấy sẽ hơi nóng á. Mình ngồi ngoài đây thì nếu mà vào cái giấc 4 giờ đi trở đi thì nó sẽ mát hơn. 3 giờ bán rồi nhưng mà 4 giờ ngồi nó mới mát nha, chứ 3 giờ sợ hơi hắt nắng. Gia Phú xin mời cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức món bánh căn cô Ba. Giai đoạn đầu tiên nghĩa là thử nước chấm. Trời ơi, mắm nêm nó đỏ. Ngọt quá mọi người ơi. Thơm, chứ không có bị nồng mùi. Mắm nêm ngon vậy?
Làm tò mò quá vậy. Mà húp được luôn nha. Không có mặn, nó ngọt, thơm dịu. Ồ, cái mắm nêm này rất là dễ ăn luôn. Thơm lắm, nó có hình như có mùi của thơm trong đây nữa. Ngon. Vô bài. Rồi, vô bài á, mắm nêm này tuyệt vời. Đó, nó khóa. Vậy là mắm chua ngọt. Tới luôn. Tới thật. Hai cái loại sốt chấm này rất là ngon rồi mọi người. Cái loại bên đây mắm chua ngọt thì nó sẽ giống như cái sốt cài đó. Đúng không? Nó cũng không có vị mắm nhiều. Mặn ngọt rất là vừa. Và có hành, có tóp mỡ, phi vô nữa. Béo béo. Tuyệt vời. Bây giờ ăn cái nào trước? Hello. Đó, có bạn đó, có bạn tới. Đậu ở đây thì mày ăn mày trước. Mắm nêm đi luôn hả? Cái mắm nêm. Đây. Mình có thể chấm mạnh dạng gì luôn. Thông thường mắm nêm chúng ta sẽ ít ít đúng không? Nhưng mà thật sự là cái sốt này mình chấm, mình mạnh dạng mình chấm vậy luôn. Căng thẳng lại. Có thể mọi người thấy một cái phần 52.000 này thì nó hơi giá hơi nhỉnh, nhưng mà cái miếng mực của bán không to, bánh ăn dẻo ngon, nó có độ giòn ở dưới đáy phần mọi người đây nè, mình thấy chiếc bánh không đó, cháy vàng vàng như vậy đó, là vừa đủ. Qua tới miếng bò nha mọi người. Chấm nó ngập, có hành, phi vô ăn đã. Rau mọi người có thể ăn như vậy, lụm hết miếng rau ghê. Chỗ này là quay lại không? Quay lại. Ngon đúng không? Ngon. Mình đi ăn nhiều bánh căn rồi. Có chỗ á thì họ chỉ là để nước mắm thẳng trên bàn, đổ ra một tí nhỏ thôi. Nhưng mà đây cũng là được một cái tô luôn, một tô để chấm ngập cái bánh luôn. Ăn nó sẽ đậm vị hơn, nhiều hương vị hơn. Rồi, mình để đổ qua đổ lại ha mọi người. Mắm xong giờ về mình nêm. Tưới luôn không? Tưới luôn, chứ không có chấm. Dưới à? Thực sự là nó không mặn. Đó. Mọi người cũng vừa phải là đây, cái phần bánh này nó giòn mỏng ở dưới á. Mà chấm mình phải để vô liền, không thôi là nó bị bể cái bánh. Mình bỏ thêm những cái này vô ăn kèm. Để mà kích thích vị giác hơn thì mọi người là phải có xoài, rau thơm, diệt cá. Quá đã luôn. Đó, như vậy nè. Ui. Tôm này là có vỏ nha mọi người. Ủa tôm còn vỏ à? Đúng rồi. Đến giờ Phú vẫn chưa biết cái món này tại sao gọi là bánh căn. Nhưng mà theo Phú gọi là bánh căn là tại vì phải có căn chúng ta mới được ăn cái món này. Quá trời. Có căn duyên. Nó vui thôi. Theo Phú nghĩ á, chứ còn nghĩ vui cũng chưa chính xác đâu. Bánh căn giống như cái từ là từ gốc, nó giống như là cũng từ canh đó mọi người. Nhưng mà tại vì có cái món bánh canh trùng rồi nhưng người ta đổi là thành bánh căn. Tại vì cái món bánh này là phải canh lửa nè, canh cái độ bánh để làm sao để mà lấy được cái bánh ra. Thậm chí nó có một cái tên gọi mà người ta hay gọi vui dân gian nữa là bánh chờ. Và món này nếu mà muốn ngon á mọi người phải chịu khó chờ tí xíu để cho người ta đủ cái độ nóng của bếp á, để nó độ cái bánh này nó sẽ ngon hơn. Sợ không biết là quán đông thì nó sẽ như thế nào, thì có thể là chắc cũng sẽ xơi xích một chút xíu. Tại vì nếu mà không được á, nhiều khi ăn cái phần giữa của cái phần bánh này nè nó sẽ bị nhão. Đó. Bánh căn hay còn gọi là bánh căn con mắt ra để canh đó. Căn đó là căn có g, căn này căn không g. Nhưng mà mình hiểu vui là căn duyên đi mới ăn được cái bánh này. Ăn kèm 5.000. Giờ riêng một cục xíu mại. Tính ra cái nước mắm này giờ vô với xíu mại mới đúng là như cái hồi đầu Phú nói nè. Tại sao xíu mại nước nó trong nó không có cái màu giống như sốt cà. Bây giờ vô cái này là y chang luôn rồi đó. Xíu mại sốt cà nè. Xíu mại thịt ở trong nó hơi mịn đó mọi người.
thịt béo béo, có mỡ bên trong nữa. Đó, ăn chưa đã húp thêm miếng nước mắm này. Đây là minh chứng cho cái loại mình thực tế. Giống như một chén súp canh nữa. Thì đúng là như nói cô chia sẻ là ăn hai loại sẽ ngon hơn. Thì nãy Phú có hỏi công thức thì là một giá này và hai giá này. Một giá này tỷ lệ 21. giá mắm nêm hả? Mắm nêm đó. Và bây giờ là mắm đó, thêm muỗng nữa. Có nhạc cho nên là phải dừng tay thêm tí đi đó. Bây giờ mình sẽ trộn lại, chấm hai cái. Nếm thử chứ. Không miêu tả được, nói chung nó sẽ tăng cái độ ngọt hơn từ cái mắm chua ngọt này, và nó không át đi mất đi cái vị thơm của bên mắm, nói chung là đậm đà hơn á. Ít hai hương vị bùng nổ. Này, trứng cút này có thể lòng đào nha mọi người. Tới luôn. Phải ôm nguyên cái rồi mới đã. Khi ăn món này chúng ta sẽ cảm nhận được vị giòn của đáy bánh, dẻo dẻo của nhân bánh, rồi những cái topping đi kèm, rồi chua chua, hăng, ngọt, mặn của những cái nước sốt. Nói chung là cũng đầy đủ hương vị á. Nó hơi thiếu vị cay thôi. Chốt hạ là trứng gà nha mọi người. Chấm gì bạn? Chấm nè, bây giờ đã trộn hai cái rồi. Nói chung thực ra hai cái trộn lại nó sẽ cũng nó thêm đậm đà, chứ nó cũng không có riêng biệt gì đâu. Đó. Thêm một tí rau. Có chứ đây nè. Bây giờ chan lên cho nó ngập vậy nè. Nhìn đã không mọi người? Đó. Như là mở ra nè. Ôi trời. Ôi trời. Hamburger hả? Hamburger. Như nãy Phú nói món này là món của người Chăm, mà dần dà đã trở thành là món của người Việt luôn rồi, với những cái biến tấu thêm những cái topping như vậy. Thì không biết là mọi người đã từng ăn bánh căn ở những chỗ khác như thế nào, nhưng mà ở đây nha, có hai loại nước sốt thì mình thấy ăn rất là đa dạng và nó không gây ngán, ăn rất là ngon. Và bây giờ chúng ta chuyển qua chủ đề sức khỏe. Thì một cái bánh căn có khoảng 81 calo. Khi chúng ta ăn 10 cái là chúng ta 810 calo. Mà khẩu phần của một người trong một ngày là khoảng 2.000 calo thôi. Nên mọi người tính cho kỹ nha để tránh bị mập. Ôi trời. Rồi đó anh. Rồi vô nha. Này thì ngon. Mà nó đã lắm. Tới giờ ăn rồi. Cái gì vậy? Không, máy bị hư nó dung lộn rồi. Bạn phải tập trung chứ. Giờ bạn nghiêng qua bên kia thôi. Ok mọi người ơi, ngày hôm nay phải nói là những ai mà yêu thích món bánh căn này nhất định phải đến đây thử. Tại vì thực sự là cái nước sốt ở đây nó rất là đặc trưng và đặc biệt của riêng của quán luôn. Thì trước đó Phú cũng có đi ăn một chỗ, nhưng mà chỗ đó thì nó ăn dạng như là ăn cho qua bữa thôi, nó không có tạo được cái điểm nhấn của Phú, nên Phú không có chọn chỗ đó. Mình né địa chỉ cho đó, mình không bật phí cho mọi người. Nhưng mà ăn đó thì lúc đó thì ăn cũng được đi, nhưng mà đó chỉ có một loại nước mắm thôi à. Rồi, cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Thì hy vọng là mọi người yêu thích clip bánh căn này. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại.